Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm món đậu hũ kho tương hột. Món ăn này tuy dân dã, bình dị nhưng ăn vô cùng ngon cơm. Miếng đậu hũ vàng giòn béo ngậy cùng với vị bùi bùi của tương hột, vị mặn mặn ngọt ngọt kết hợp với mùi thơm của sả ớt tạo cho chúng ta cảm giác ngon miệng hơn mỗi khi ngán thịt cá muốn thay đổi khẩu vị. Món đậu hũ kho tương hột thích hợp cho cả những người ăn chay và những người ăn mặn đều dùng được. Cách làm của món này không tốn nhiều thời gian, dễ thực hiện, nguyên liệu đơn giản. Nào, các bạn hãy cùng mình vào bếp để thực hiện món ăn này nhé. Để làm món này thì ở đây mình có 6 miếng đậu hũ khoảng 500g. Đậu hũ thì mình sẽ chẻ đôi ra, sau đó mình sẽ cắt ngang lại thành từng cái miếng vuông nhỏ vừa ăn. Mình chuẩn bị thêm 200g nấm rơm, sả và ớt băm, một keo tương hột 200g, nước tương, hạt nêm chay và tương cà. Đầu tiên là mình sẽ đi chiên đậu hũ. Các bạn sẽ bắt lên bếp một cái chảo và mình cho vào một cái lượng dầu nó hơi nhiều. Mình cho lượng dầu vào nhiều để khi mà mình cho đậu hũ vào, cái miếng đậu hũ của mình nó được ngập ở trong dầu. Thì như vậy cái miếng đậu hũ của mình khi chiên nó sẽ vàng đều hơn. Các bạn sẽ cho lần lượt từng miếng đậu hũ mà mình đã cắt nhỏ ra và mình chiên. Mình không có để nguyên cái miếng bự mình chiên mà mình cắt nhỏ ra mình mới chiên để cho cái miếng đậu hũ của mình nó được vàng giòn đều các mặt. Do cái chảo của mình nó nhỏ nên mình chỉ để vào trước một nửa để mình chiên trước thôi. Mình sẽ chiên thành 2 đợt. Các bạn chiên đậu hũ này thì các bạn để lửa vừa. Các bạn không cần phải để lửa nhỏ, để lửa vừa cho cái miếng đậu hũ của mình nó mau vàng. Khi chiên mà các bạn thấy cái miếng đậu hũ của mình nó đã vàng rồi thì các bạn sẽ dùng đũa các bạn chở bề để cho miếng đậu hũ của mình nó được vàng đều các mặt nha. Đậu hũ đã vàng đều thì các bạn sẽ mở lửa lớn lên để cho miếng đậu hũ của mình nó nhả dầu ra và mình bắt đầu mình gắp miếng đậu hũ ra vợt. Khi gắp ra thì các bạn sẽ dùng tay các bạn lắc lắc để cho cái vợt của mình nó nhiễu dầu xuống bớt. Và mình sẽ tiếp tục mình chiên cho hết cái phần đậu hũ còn lại. Nếu như các bạn nào dùng một cái chảo lớn để các bạn chiên hết cái phần đậu hũ trong một lần thì các bạn có thể sử dụng lại cái phần dầu để mình khử cái phần sả ớt. Còn ở đây là mình đã chiên đậu hũ 2 lần, cái phần dầu của mình đã vàng nên mình bỏ, mình sử dụng cái phần dầu mới. Mình cho vào đây 2 muỗng canh dầu và mình cho cái phần sả ớt vào để mình phi vàng lên. Bạn nào mà không có ăn chay thuần thì các bạn có thể cho thêm một ít tỏi băm vào để mình phi chung, vì tỏi và sả ớt nó sẽ thơm hơn. Còn nếu như bạn nào ăn chay thuần mà không có sử dụng tỏi được thì mình không cần phải cho tỏi, mình chỉ cho sả và ớt vào thôi. Cái lượng sả ớt này thì tùy vào các bạn. Nếu như các bạn thích ăn nhiều thì các bạn sẽ cho nhiều, còn các bạn thích ăn ít thì các bạn sẽ cho ít. Còn ở đây mình sử dụng khoảng 100g sả ớt. Cái phần sả ớt thì các bạn xào cho nó vừa vàng thôi, các bạn đừng có xào cho nó vàng quá, nó sẽ không còn cái mùi thơm của sả ớt nữa. Khi mà sả ớt đã vàng thì các bạn sẽ cho cái phần nấm rơm vào các bạn xào trước. Nấm rơm sau khi các bạn mua về thì các bạn sẽ gọt và rửa sạch, sau đó các bạn sẽ ngâm qua với nước muối nha. Nấm rơm mà để làm cái món đậu hũ kho tương hột này thì các bạn chọn những cái nấm nó nhỏ vừa ăn thôi. Các bạn đừng có chọn những cái nấm to, ăn nó không có được ngọt lắm. Sau khi mà xào nấm rơm được một lúc thì các bạn sẽ cho keo tương hột 200g vào. Tương hột thì các bạn sẽ nêm thử trước nha, xem coi tương hột ngọt hay tương hột mặn. Nếu như tương hột ngọt thì các bạn không có cho thêm đường. Còn tương hột mà mặn thì các bạn sẽ nêm vào 1 muỗng canh đường. Ở đây tương hột của mình là tương hột ngọt nên mình không có thêm đường nha. Các bạn cho vào đây là 1 muỗng cà phê hạt nêm chay, 1 muỗng canh tương cà. Tương cà sẽ giúp cho cái món ăn của mình nó có độ sệt và nó lên màu đẹp hơn. Các bạn nhìn nè, cho tương cà vào, nhìn cái phần nước sốt của mình nó có cái màu rất là hấp dẫn. Mình sẽ cho thêm vào đây 2 muỗng canh nước tương. Sau đó các bạn sẽ dùng đũa các bạn đảo cho cái phần gia vị này nó được thấm đều.
Tiếp đến mình cho vào đây là 150ml nước lọc. Bạn nào mà thích ăn béo thì mình thay thế cái phần nước lọc đó bằng cái phần nước cốt dừa cũng được nữa. Sau cùng khi mà gia vị đã thấm đều, mình sẽ cho cái phần đậu hũ chiên vào. Các bạn dùng đũa các bạn đảo đều cho cái phần đậu hũ này nó thấm đều với cái phần nước sốt. Khi cho đậu hũ vào thì các bạn nhớ để lửa nhỏ riu riu thôi nha, để cho cái phần tương nó thấm vào đậu hũ mà không có bị làm cạn cái phần nước. Các bạn có thể nêm nếm lại để cho nó phù hợp với cái khẩu vị của gia đình mình nha. Các bạn sẽ để lửa nhỏ và các bạn kho trong khoảng 10 phút. Thỉnh thoảng thì các bạn sẽ dùng đũa các bạn đảo đều cái phần đậu hũ và tương hột này nhé. Để không thôi cái miếng đậu hũ của mình nó một mặt nó sẽ thấm tương, một mặt nó không có thấm đó. Món đậu hũ kho tương hột này các bạn ăn kèm với cơm trắng lúc còn nóng. Các bạn chấm với rau luộc sẽ rất là ngon miệng và tốn cơm. Bây giờ cái phần nước của mình nó đã sệt lại rồi nè. Các bạn tắt bếp là được rồi đó. Món ăn này làm đơn giản và không có tốn nhiều thời gian, nên các bạn hãy thử vào bếp để làm cho gia đình và người thân mình cùng thưởng thức vào dịp rằm này và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye.